dọc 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 Rách được này. Có cái dao không? cắt cái ni lông quá này. Đây. Bịch đen đen nó là chi? Nhưng nó là bịch đen. Đây, hay quá. Lấy giùm. Sau đây là chương trình mở hộp kính thực tế ảo của anh Linh và anh Thắng. Hiện tại sản phẩm mới order vào sáng nay. Bây giờ là mấy giờ rồi? Sản phẩm này được mua từ vrshop.vn. Đó. Quá hay đi. Tột nha. Đâu. Đây là cái box original của nó này. Trời đẹp quá. Đó. Đây. Box này Made in China. đúng rồi, hiệu này là hiệu Fit VR, thấy không? Đâu. Website đó. Website. Đó. Có barcode luôn anh. Ở đây mình thấy được tiếng tàu và logo 2N. Đây nói tới ám chỉ cái góc gì đó mình chưa hiểu. Đây là Đó. họ đơn bán hàng. Nó đứng mất hàng rồi, đã thấy. Ok. Bây giờ tôi là màn mở chiếc hộp. Đụng để răng đang biết ha. này, lỗ mũi nè. Rồi đó. Không, chúng ta cứ thoải mái. Wow. Quá hay đi. Cảm giác như thế nào anh Thắng? Cảm giác nó rất là Sướng. bình thường. Chứ gì đó, chị nói coi nè. Mình có một cái Đây hóa là đơn mua hàng. đây là sản phẩm chính. Từ hướng dẫn sử dụng. Quá hay đi. Chắc chắn là sẽ có một cái để mà chui kính. Cái máy nào cũng có. Chui miệng rồi. Chui miệng cũng được. Đây chị đã chưa biết. Chè đó. Ok đi. Dây đeo này, dây Và đeo. đây là nhân vật chính của chúng ta. Trung Quốc có VR, Việt Nam có VR. Rồi, để khỏi rồi. Rất là bóng bẩy. Đó. Nhìn đây thì thấu kính thủy tinh kìa, nhìn nó rất là trong với dày. Thấu kính rất là dễ luôn à, rất là trong. Làm một phát cận cảnh thế này. Một cái con lọt không anh. Làm cận cảnh này. Từ cái này để làm gì nữa nè? Cái này để đo che, bộ che, úp bộ bên che Đúng không? Rất là bóng bẩy luôn. Đấy vậy hả? Đúng rồi đó. Đường mô tả. Ngược lại. Hứa hẹn một trải nghiệm tuyệt vời cho bộ kính mới. Không vô được đi nè. Thôi bỏ nó sau đây, bỏ nó sau đây. Rồi, vậy thì bỏ điện thoại vô. Rồi, úp lại. Có vừa không ạ? Vừa. Quá hay luôn. Quá hay luôn. Nhưng mà có một điều phải cần biết á, là ở đây là Lỗ. hai bên là đều có lỗ để mà mình dễ dàng cắm Đúc cái dây headphone vô. vào, thấy không? Ok. Đó. Rồi. Bây giờ mình thử mở một chương trình mình bỏ mắt của mình. Đầu tiên là mình phải gắn dây đã. Đây là dây. Bộ dây rất là cơ bản thôi. Xin Trần Chí, lên ép đây Ok. cái tay cờ trên hòn cái. Đây là tôi rồi. Hòn trên hòn không chịu. Mà không hiểu cho không chết chưa? Coi như quá trình unboxing đã hoàn thành. Bây giờ sắp tới sẽ qua quá trình là trải nghiệm sản phẩm. Ok. Bấm máy đi. Bấm hold.